Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Gina kể chuyện. Hôm nay, trong chủ đề kể truyện đêm khuya, tôi xin kể cho các bạn nghe về một câu chuyện ngôn tình tên là Mượn Tiền Ảnh Đế, ai ngờ bị lộ quan hệ tình cảm đầy sóng gió. Tác giả Hạt Cửu. Văn án, tôi tham gia một chương trình tạp kỹ. Người dẫn chương trình yêu cầu tôi gọi điện cho người trong giới mượn 10 vạn tệ. Tôi vừa mới lấy điện thoại ra thì có một cuộc gọi đến. Tôi tiện tay bắt máy. Alo, cho tôi mượn 10 vạn tệ. Đầu dây bên kia vang lên giọng nói rõ ràng của Ảnh Đế Thẩm Yến. Tôi làm gì có tiền. Em còn chưa trả tiền ngủ lại nhà anh tối qua mà. Chương 1, cuộc gọi bất ngờ. Người quản lý đã sắp xếp cho tôi một buổi ghi hình trực tiếp trên TV. Ngay từ đầu chương trình, người dẫn yêu cầu khách mời gọi điện cho bạn bè trong giới để mượn tiền và số tiền đó sẽ trở thành kinh phí cho trạm đầu tiên của mỗi người. Vài khách mời lần lượt gọi điện mượn tiền, có người mượn được 5 vạn, có người mượn được 20 vạn. Đến lượt tôi vừa mới lấy điện thoại ra thì có một cuộc gọi đến. Tên của Thẩm Yến xuất hiện trên màn hình lớn, tất cả khách mời và khán giả đều sôi nổi cả lên. Bình luận trực tiếp trên màn hình bắt đầu cuộn lên điên cuồng. Đây có phải là Thẩm Yến mà tôi đang nghĩ không? Nam thần cấm dục Thẩm Yến. Người vừa giành giải Ảnh Đế Á. Đối mặt với ánh mắt tò mò của mọi người, nếu tôi cúp máy thì sẽ không thể giải thích được. Lúc đó, não tôi hoạt động với tốc độ chóng mặt. Thẩm Yến biết hôm nay tôi đến ghi hình chương trình, chắc hắn có chừng mực. Chỉ trong vài giây, tôi nở một nụ cười tự tin. Đúng là trùng hợp, có vẻ hôm nay anh ấy phải chi một chút rồi. Tôi nhận cuộc gọi, nhưng chưa kịp mở lời thì giọng khàn khàn của Thẩm Yến đã vang lên trong điện thoại. Quần áo của tôi đâu rồi? Cả người tôi sững lại, chỉ mong lúc này có thể quay ngược thời gian lại 1 phút, tôi nhất định sẽ không nhận cuộc gọi này. Bình luận trực tiếp trên màn hình tiếp tục sôi trào lên. Không thể nào, có phải là điều tôi đang nghĩ không? Người ở trên không cần nghĩ nữa, đây là bằng chứng rõ ràng rồi. Cũng có thể là gọi nhầm số. Người hâm mộ của Thẩm Yến trong phòng phát sóng vẫn đang cố gắng biện minh lần cuối. Nụ cười của người dẫn chương trình đã không thể giấu được, đây là Thẩm Yến, chỉ cần dính đến anh thì chương trình này chắc chắn sẽ có lưu lượng đỉnh cao. Không đợi tôi trả lời, đầu dây bên kia dường như hơi thắc mắc, Lộc Thanh. Lúc này, bình luận trực tiếp lại nói, chắc chắn rồi, chắc chắn rồi. Tôi vội vàng lên tiếng ngắt lời anh để ngăn anh nói ra những điều không thể cứu vãn. Thầy Thẩm, anh có thể cho tôi mượn 10 vạn tệ được không? Tôi đã gọi anh là thầy rồi, chắc anh hiểu rồi chứ. Ai ngờ đầu bên kia im lặng vài giây. Rồi lại thốt ra câu nói chấn động lòng người, tôi làm gì có tiền. Tiền tối qua ngủ lại nhà tôi em còn chưa trả nữa mà. Bình luận trực tiếp trên màn hình bùng nổ, lướt nhanh đến mức không thể nhìn rõ nội dung. Nhưng tôi biết, không cần nhìn cũng đoán được là toàn bộ đều đang mắng tôi. Dù sao thì Thẩm Yến trong giới cũng có đến 7, 8 cặp đôi chính phú, gần đây người hâm mộ còn cãi nhau trên Weibo vì không biết chọn ai làm chị dâu. Rất tốt, giờ tất cả đều chuyển sang mắng tôi rồi. Thấy tình hình không thể kiểm soát, tổ chương trình vội vàng tắt sóng trực tiếp, tuyên bố tạm nghỉ ngắn. Nửa tiếng sau, đạo diễn cầm điện thoại chạy đến với khuôn mặt rạng rỡ. Lộc Thanh, đã giải quyết xong rồi, Ảnh Đế Thẩm Yến nói đây là lỗi của anh ấy đồng ý tham gia chương trình của chúng ta, khi đó sẽ nói đây là một bất ngờ được sắp xếp từ trước. Vậy là anh ấy cũng sẽ tham gia chương trình này sao? Đạo diễn gật đầu điên cuồng, đúng vậy. Khuôn mặt anh ta đầy phấn khích, đỏ bừng vì vui sướng. Đây là Thẩm Yến đấy. Chắc chắn đây là phúc đức 8 đời tôi mới có được. Chỉ mất nửa tiếng, Thẩm Yến đã có mặt tại hiện trường. Khi anh đến, vẫn còn mặc nguyên bộ quần áo tối qua, trên đó không chỉ có dấu son môi của tôi mà còn nhăn nhúm nữa. Mọi người xung quanh đều đứng dậy chào hỏi anh, ánh mắt không ngừng liếc nhìn về phía anh. Anh bình tĩnh đáp lại, như thể trên người đang mặc một bộ lễ phục trang trọng. Tôi không thể chịu đựng được nữa, lớn tiếng ho khan một cái. Đối mặt với ánh mắt sắp giết người của tôi, anh lén lút di chuyển đến bên cạnh tôi. Nhỏ giọng than thở, tôi chỉ có mỗi bộ quần áo này thôi, ai bảo em không cho tôi để quần áo ở nhà em chứ? Tôi nghiến răng nói, vậy anh không biết tự mua một bộ à? Đạo diễn vội vàng mỉm cười tiến lại gần, ân cần nói, thầy Thẩm thích thương hiệu nào, tôi sẽ cho người đi chuẩn bị ngay. Chương trình được phát sóng trở lại, đạo diễn giải thích rằng sự việc lúc nãy là một trò đùa được sắp xếp trước và để Thẩm Yến chào hỏi khán giả. Lúc này, bình luận trực tiếp lại bùng nổ một lần nữa. Còn tôi thì hoàn toàn không có tâm trạng để ý đến những điều đó. Bởi vì trước mặt máy quay, Thẩm Yến dám dùng áo khoác che lại rồi lén lút bóp đầu ngón tay của tôi. Tôi sợ đến mức hồn vía bay mất, ngồi cứng đơ trên ghế không dám động đậy. Đúng lúc này, người dẫn chương trình lại đang đọc bình luận trực tiếp. Thẩm Yến đang làm gì dưới bàn vậy? Ồ, chúng ta hãy cùng xem nào. Ngay lập tức, mọi ánh mắt đều dồn về phía chúng tôi. Thẩm Yến bình tĩnh rút tay về dưới ánh mắt của mọi người, sau đó không biết rút ra chiếc điện thoại từ đâu. Tôi chỉ đang kết bạn WeChat với Lộc Thanh thôi. Anh nghiêng đầu nhìn tôi. Phải không? Phải. Tôi đã gửi yêu cầu rồi, em duyệt đi. Tối qua tôi tình cờ dùng điện thoại của anh,
phát hiện anh dùng một tài khoản phụ trên mạng, thả like tin đồn tôi bao nuôi tiểu thịt tươi. Tức quá nên tôi đã chặn anh. Anh còn ngang nhiên lý luận, mỗi lần đều là sau khi ngủ xong em đưa tôi tiền, đây chẳng phải là bao nuôi sao? Tôi cười lạnh một tiếng, vậy tiền của anh sau này tự giữ lấy, đừng mỗi lần dùng xong lại đến tìm tôi. Tôi không, người ta nói vợ giữ tiền thì sẽ phát tài. Nói xong còn chia sẻ cho tôi một đường link, chứng minh hắn không nói bừa. Sau đó, anh cũng không đề cập đến việc tôi bỏ chặn nữa. Hóa ra là anh đang đợi tôi ở đây. Tôi nghiến răng, lấy điện thoại ra, bỏ Thẩm Yến khỏi danh sách đen. Cuối cùng, anh hài lòng, đeo kính râm, ngã lưng lên ghế, tạo dáng lạnh lùng. Địa điểm ghi hình của chương trình nằm ở một quán ăn tư nhân bên bờ biển. Khách mời Dư Trĩ đã đợi sẵn ở đó từ trước. Vừa xuống xe, cô ta liền chạy đến trước mặt Thẩm Yến, cười rạng rỡ. Anh Yến, em thật sự rất vui vì anh có thể đến đây đó nha. Nghe câu này, nếu ai không biết còn tưởng cô ta mới là người mời hắn đến. Quả nhiên, ngay lúc đó, trong phòng phát sóng trực tiếp, người hâm mộ đã liên tục gửi bình luận, wow, chính phú của mình thật sự riêu rồi. Thẩm Yến chắc chắn là vì Dư Trĩ mà đến. Phim giả tình thật, chính phú của tôi không ai có thể đánh bại. Hai người họ vừa hợp tác trong một bộ phim, trong đó đóng vai một cặp đôi yêu nhau nhưng phải chia ly. Chính bộ phim này đã giúp Thẩm Yến giành được giải ảnh đế. Cũng nhờ đó, cả hai đã thu về một lượng lớn fan chính phú. Lúc này, Thẩm Yến vốn đang đeo kính râm tạo dáng lạnh lùng, bị Dư Trĩ bất ngờ lao đến khiến anh ngẩn ra. Anh theo phản xạ nhìn về phía tôi. Những vị khách mời khác cũng lén lút quan sát phản ứng của tôi. Dù đạo diễn đã giúp giải thích sự cố trước đó, nhưng điều đó chỉ có thể qua mắt khán giả, còn các khách mời và nhân viên ở đây chắc hẳn đang thầm đoán mối quan hệ giữa tôi và Thẩm Yến. Thấy mọi người đều nhìn mình, Dư Trĩ bấy giờ mới ồ một tiếng. Như thể vừa mới thấy tôi, chị là Lộc Thanh đúng không? Cô ta diễn cũng khá lắm. Tôi bước tới, tháo kính râm ra, ghé sát mặt lại gần cô ta. Sao nào? Không nhận ra à? Dư Trĩ cau mày, gương mặt đầy vẻ uất ức, chúng ta đã gặp nhau ở đâu sao? Xin lỗi, có lẽ tôi không để ý đến chị đừng giận tôi nhé. Lúc này, trong phòng phát sóng trực tiếp, bình luận tràn ngập lời chỉ trích tôi. Lộc Thanh có bị gì không vậy? Dư Trĩ đã chào hỏi tử tế thế mà cô ta còn nói năng mỉa mai gì vậy? Người ta là minh tinh hàng đầu. Còn cô ta là gì? Không nhớ nổi thì cũng bình thường thôi mà. Bảo sao The Book 8 năm mà ngày càng mờ nhạt, thì ra là do nhân cách không tốt. Có lẽ vì giọng điệu mỉa mai của tôi quá rõ ràng, ngay cả Thẩm Yến cũng cau mày. Tôi cười nhạt, rút điện thoại ra. Không phải hôm trước cô vừa nhắn tin cho tôi sao? Nhanh thế mà đã quên rồi à? Mặt Dư Trĩ lập tức biến sắc. Tôi hình như không có số của chị. Vậy thì để tôi lấy ra cho mọi người xem nhé. Mặt Dư Trĩ tái mét, môi bắt đầu rung lên. Tôi bỗng nhiên bật cười. Trời à, đùa cô thôi mà, nhìn xem cô sợ đến thế nào kìa. Chương 2, mối quan hệ bí mật và những biến cố lúc nổi tiếng, tôi và Thẩm Yến yêu nhau từ thời đại học. Sau khi tốt nghiệp, Thẩm Yến bắt đầu đi làm, còn tôi vì ước mơ từ nhỏ nên đã chọn trở thành diễn viên. Lúc mới vào nghề, không có thu nhập, tiền lương của Thẩm Yến đều dành để chu cấp cho tôi. Nhưng 5 năm trôi qua, tôi vẫn không có tên tuổi gì. Ngược lại, Thẩm Yến trong một lần đi đóng phim cùng tôi, bị đạo diễn kéo vào đóng thế cho một vai diễn và nổi tiếng từ đó. Chỉ trong 3 năm ngắn ngủi, anh ấy đã trở thành ngôi sao lớn mà tôi không thể với tới. Chúng tôi càng ngày càng ít gặp nhau. Thẩm Yến cũng bắt đầu dính vào những tin đồn tình ái. Tháng trước, truyền thông đưa tin Thẩm Yến đưa Dư Trĩ về nhà vào đêm khuya. Thẩm Yến nổi tiếng rồi, người muốn dựa hơi anh ấy cũng không ít, nên tôi vốn chẳng để tâm đến chuyện này. Cho đến khi, hôm trước có người thêm WeChat của tôi và gửi một đoạn video. Video quay trong phòng bao của một quán karaoke. Dư Trĩ nhìn Thẩm Yến đầy tình cảm, nói lại câu thoại kinh điển trong bộ phim họ đóng chung. Cả đời em chỉ để theo đuổi bước chân anh. Anh là tín ngưỡng, cũng là vinh quang của em. Thẩm Yến nhìn cô ấy, ánh mắt đầy xúc động, im lặng hồi lâu. Tiếp theo đó là tiếng hò reo của những người xung quanh. Mặt Dư Trĩ ngày càng đỏ, cả hai người họ dần dần tiến sát lại gần nhau. Video dừng lại ở đó. Ngày ghi hình chính là hôm hai người họ bị truyền thông bắt gặp. Về chuyện này, Thẩm Yến giải thích, chỉ là do thua trong trò chơi nên phải diễn lại một đoạn trong phim thôi. Em không tin anh sao? Tôi ngoài miệng nói tin anh. Nhưng khi biết Dư Trĩ sẽ tham gia chương trình này, tôi vẫn nhờ quản lý tìm cách để mình cũng có mặt. Chương trình này yêu cầu các khách mời cùng điều hành một nhà hàng. Số tiền mượn được ban đầu chính là vốn khởi nghiệp. Tổng cộng có 6 khách mời, ngoài chúng tôi còn có một nhóm nhạc gồm 2 người là Đỗ Thanh và Đỗ Nguyệt, cùng người dẫn chương trình Vu Hoang. Vừa khéo, 3 nam 3 nữ. Ngày khai trương đầu tiên, Dư Trĩ cứ bám dính lấy Thẩm Yến, không ngừng ca tụng anh. Wow! Anh Yến, không ngờ anh nấu ăn giỏi thế. Cô đứng xa ra đi, chỗ này có dầu. Không sao đâu.
Em muốn giúp anh mà. Đỗ Nguyệt và tôi ngồi trong góc gọt vỏ khoai tây, nghe thấy vậy, cô ấy biểu môi, sau đó lén lút thì thầm với tôi, muốn dựa hơi để nổi tiếng đến mức không biết xấu hổ. Từ khi Thẩm Yến tham gia, tỷ suất người xem của chương trình tăng vọt, bảo sao anh ấy có nhiều cảnh quay nhất. Fan chính phú của họ đông lắm, có lẽ đây là điều mà tổ chương trình đã ngầm chấp nhận. Đỗ Nguyệt gật đầu, fan chính phú của hai người họ đông khủng khiếp, có thể nói hơn một nửa số người xem chương trình này là vì họ. Bình luận trực tiếp trên màn hình cũng tràn ngập lời nhắn từ fan chính phú của họ. Chính phú của tôi ngọt nhất quả đất. Hai người này nói chuyện y như một cặp vợ chồng ấy. Tất nhiên cũng có vài ý kiến nghi ngờ, fan chính phú đừng tự mãn quá, các cậu không nhận ra mỗi khi Dư Trĩ đến gần, Thẩm Yến đều vô thức cau mày sao? Nhưng câu nói này nhanh chóng bị chìm nghiễm giữa hàng ngàn bình luận khác. Để ăn mừng ngày đầu khai trương, buổi tối chúng tôi dọn một chiếc bàn dài nướng thịt trong nhà hàng. Thẩm Yến trực tiếp kéo ghế ngồi xuống ngay bên cạnh tôi. Anh thành thạo lật miếng thịt trên vỉ nướng chín rồi tự nhiên gắp vào đĩa của tôi. Mọi người xung quanh đều làm như không thấy, chỉ có Dư Trĩ là nhìn chằm chằm vào tôi, ánh mắt không rời. Tôi bị cô ta nhìn đến mức cảm thấy không thoải mái. Thế nhưng Thẩm Yến lại lợi dụng sự che chắn của bàn ăn, liên tục lén lút chạm vào tôi dưới gầm bàn. Tôi bận bịu đối phó với anh, không để ý Dư Trĩ đã đi tới bên cạnh từ lúc nào. Chị Lộc, chị có thể đổi chỗ với em không? Tôi giật mình, suýt nữa thì nhảy khỏi ghế. Thẩm Yến vẫn thản nhiên nướng thịt như không có chuyện gì xảy ra. Dư Trĩ trông đầy mong đợi, em cũng muốn nếm thử thịt do ảnh đế nướng có vị gì. Máy quay đang hướng vào tôi còn biết nói gì. Được thôi, cô ngồi đi. Tôi vừa nói xong, còn chưa kịp đứng dậy thì Thẩm Yến đột nhiên đặt một chân lên đùi tôi. Tôi cố sức lắc mấy lần mà không làm anh ấy nhúc nhích. Liếc mắt ra hiệu cho anh, nhưng Thẩm Yến vẫn làm như không thấy. Thế là tôi nhẹ nhàng hạ tay xuống, mò tới bên trong đùi anh rồi vặn mạnh một cái. À! Thẩm Yến lập tức bật dậy khỏi ghế. Tất cả ánh mắt đổ dồn về phía anh. Thẩm Yến miếm môi liếc nhìn tôi, một lúc sau mới cầm cây xiên nướng trong tay. Cắn răng giải thích, không cẩn thận bị bỏng chút thôi. Tôi vui vẻ bước ra ngồi đối diện, nhìn mọi chuyện diễn ra mà cười thầm trong lòng. Hừ, tự anh trút lấy thì tự mà giải quyết. Kể từ khi Dư Trĩ ngồi xuống bên cạnh Thẩm Yến, cô ta liên tục mở miệng, hết hỏi cái này lại hỏi cái kia. Anh nghĩ đàn ông thường thích mẫu con gái nào? Câu hỏi này tưởng như tán gẫu vu vơ, nhưng ánh mắt của Dư Trĩ lại không tự nhiên hướng về phía Thẩm Yến. Thẩm Yến chẳng nói gì, chỉ cúi đầu chăm chú nướng thịt. Những người khác cũng thấy vậy mà giữ im lặng. Không khí thoáng chốc trở nên ngượng ngập. Dư Trĩ đổi chủ đề, có phải họ thích kiểu như Lộc Thanh, vừa ẻo lả vừa điệu đà không? Tôi nghe mà giật mình. Ẻo lả, điệu đà. Mọi người xung quanh cũng đều ngẩn ra. Tôi đặt đũa xuống, chờ xem Thẩm Yến sẽ trả lời thế nào. Chỉ thấy Thẩm Yến từ từ lật miếng thịt, sau đó nghiêng đầu liếc mắt nhìn tôi, thích. Trong lòng tôi thầm tặng cho Thẩm Yến một điểm cộng, cúi đầu tiếp tục ăn. Sắc mặt của Dư Trĩ cứng đờ trong giây lát, nhưng cô ta nhanh chóng tiếp tục, em biết mà. Đàn ông đều thích kiểu người có thân hình hơi mũm mĩm như chị Lộc. Chị Lộc thật may mắn, chẳng cần quản lý vóc dáng, không như em, mỗi ngày ngay cả cơm tối cũng không dám ăn. Lần này chưa kịp để tôi lên tiếng, khán giả trong phòng phát sóng trực tiếp đã phản ứng trước. Lộc Thanh mà gọi là mũm mĩm à? Sao Dư Trĩ nghe giống trà xanh thế nhỉ? Chỉ có cô ta là gầy thôi, trong cái bộ xương di động ấy. Thẩm Yến khẽ cười, một tiếng cười đầy ẩn ý, sau đó đứng dậy gắp thịt nướng để vào đĩa của tôi. Anh cúi đầu. Vẻ mặt chẳng có biểu cảm gì, nếu cô ta muốn giảm cân, vậy thì em ăn đi. Đỗ Nguyệt ngồi một bên không nhịn được bật cười, bị Dư Trĩ lườm cháy mặt. Ánh mắt ấy bị camera ghi lại chính xác, ngay lập tức truyền thẳng tới khán giả. Ban đầu ám chỉ Lộc Thanh, sau đó lại lườm Đỗ Nguyệt, Dư Trĩ đúng là vừa xấu vừa giả tạo. Rõ ràng Thẩm Yến không có hứng thú gì với cô ta, vậy mà còn tức đến mất bình tĩnh như thế. Buổi tối trước khi đi ngủ, tôi gọi cho Thẩm Yến một cuộc video call. Vừa nhấc máy, anh đã lật ngược tình thế trước, em cấu vào đùi anh đau quá. Bây giờ còn đi không nổi nữa này. Tôi thờ ơ, ai bảo anh nói với Dư Trĩ về mối quan hệ của chúng ta. Thẩm Yến chẳng chối cãi, anh úp mặt vào gối, chỉ để lộ đôi mắt đen láy nhìn tôi. Cô ta hình như có chút tình cảm với anh, nên anh phải nói thật. Vậy cuộc gọi trong chương trình cũng là anh cố tình? Thẩm Yến gật đầu, nhẹ nhàng hỏi, em giận rồi à? Không. Tôi đáp. Anh không sợ mất fan, ảnh hưởng đến sự nghiệp à? Thẩm Yến khẽ miếm môi, Lộc Thanh, em làm diễn viên vì sao? Tôi suy nghĩ rồi đáp, tất nhiên là vì ước mơ. Nói xong, tôi hơi khựng lại. Ước mơ? Thẩm Yến nhìn tôi qua màn hình, ánh mắt đầy nghiêm túc, vậy em có biết ước mơ của anh là gì không? Ước mơ của anh? Tôi đột nhiên nhớ đến khi Thẩm Yến vừa đi làm, anh đã đưa cho tôi chiếc phong bì chứa thẻ lương đầu tiên, nghiêm túc nói, đây là tiền vốn khởi đầu cho ngôi nhà nhỏ của chúng ta, anh sẽ cố gắng làm việc, đến khi tích lũy đủ, chúng ta sẽ kết hôn.
Lúc đó tôi còn cười anh mới hơn 20 mà đã nghĩ tới chuyện cưới xin. Anh trả lời rất chân thành, ước mơ lớn nhất của anh là sớm cưới em về nhà. Để mỗi ngày ra ngoài kiếm tiền, em sẽ ở nhà chờ anh về. Ước mơ của anh là cưới vợ sao? Đúng, là cưới em. Anh nghiêm túc sửa lại. Nhưng một mình anh kiếm tiền nuôi cả nhà chẳng phải sẽ rất mệt sao? Không mệt. Thẩm Yến nâng mặt tôi lên, cười tươi rói, chỉ cần về nhà thấy em cười với anh sẽ chẳng cảm thấy mệt chút nào. Lúc đó anh chỉ mới 22 tuổi. Tôi chỉ coi lời anh nói là một câu đùa, trêu chọc lại, người ta biết anh nghĩ vậy sẽ cười anh là kẻ cuồng yêu đấy. Anh chỉ quan tâm đến suy nghĩ của em. Người khác nghĩ thế nào anh không để ý. Sau đó, khi tôi nói với anh rằng mình muốn làm diễn viên, anh chỉ ngẩn ra một lúc rồi nói, em cứ theo đuổi ước mơ của mình, anh sẽ là điểm tựa vững chắc của em. Anh nói là làm thật. Lúc tôi mới vào nghề, chạy đi khắp nơi nhận vai, anh thuê hẳn một chiếc xe tải nhỏ, mỗi ngày lái xe đưa tôi tới đoàn phim. Anh giặt đồ, nấu cơm cho tôi. Thậm chí sau này khi tôi đã có chút tên tuổi, anh vẫn đóng vai trợ lý và vệ sĩ cho tôi. Khi đó tôi nghĩ, chỉ cần đóng phim thêm 2 năm nữa, chúng tôi sẽ kết hôn. Nhưng không ngờ, Thẩm Yến bỗng chốc nổi tiếng, đến cả gặp nhau cũng phải lén lút, chứ đừng nói gì đến chuyện cưới xin. Chương 3, lộ diện mối quan hệ mới, tối nay chắc chắn sẽ là một đêm không ngủ. Khi những fan hâm mộ chính phú của Thẩm Yến và Dư Trĩ đang đau lòng tuyệt vọng, đoạn video họ nhìn nhau đầy tình cảm bỗng bị lan truyền khắp mạng. Những fan vừa bị tổn thương tinh thần ngay lập tức sống lại mạnh mẽ. Tôi đã nói mà, họ chắc chắn là một cặp riêu. Bầu không khí này không lừa được đâu. Trời ơi, ngọt ngào chết đi được. Thẩm Yến ngay lập tức đưa ra thông báo, trong buổi tiệc, chúng tôi thua trò chơi nên diễn lại một đoạn trong phim thôi. Mọi người hãy bình tĩnh nhìn nhận vấn đề. Cuối cùng, anh còn test cả Dư Trĩ và mấy người khác cùng tham gia buổi tiệc. Những người còn lại nhanh chóng đăng bài xác nhận sự thật. Chỉ riêng Dư Trĩ mãi không có động thái gì. Mãi đến khi Thẩm Yến liên lạc với cô ta mới nói là không thấy tin tức này, sau đó bày tỏ rộng lượng và sẽ ngay lập tức đăng bài giải thích. Tuy nhiên, sự việc đã đến nước này, fan hâm mộ không còn tin nữa. Dư Trĩ chờ lâu như vậy mới đăng bài, tôi thấy có gì mờ ám. Nếu tôi nhớ không lầm, trong phim, Dư Trĩ nói đoạn đó với nước mắt lưng tròng. Sự khác biệt này ai cũng thấy rõ mà. Người quản lý gọi điện nhắc nhở tôi trong chương trình nên giữ khoảng cách với hai người họ, hiện giờ chính phú của họ đang hot, em mà lại gần chỉ có nước bị chửi thôi. Chuyện này không cần anh nhắc tôi cũng hiểu. Vì vậy, mấy ngày sau, tôi cứ lẫn trong bếp để nhặt rau, gọt khoai tây. 3 ngày quay hình cuối cùng cũng kết thúc, chương trình này coi như hoàn tất. Tôi cũng thở phào nhẹ nhõm. Cho dù phải bồi thường tiền hợp đồng, lần tới tôi cũng quyết không tham gia nữa. Buổi tối, để ăn mừng chương trình hoàn thành tốt đẹp, mọi người bàn nhau tổ chức tiệc. Trong bữa ăn, Dư Trĩ ngồi cạnh Thẩm Yến, liên tục rót rượu cho anh. Thẩm Yến vài lần ngước mắt nhìn tôi, ánh mắt chạm nhau, tôi vội quay đi. Tôi tự nhủ, qua tối nay là xong rồi. Nhưng thực tế thì càng sợ điều gì, điều đó càng xảy ra. Khi rượu đã 3 lượt, Thẩm Yến bắt đầu có chút say. Anh kéo ghế, chen vào ngồi bên cạnh tôi. Bên cạnh, Đỗ Nguyệt nhìn tôi rồi lại nhìn Thẩm Yến, nhanh chóng nhường chỗ cho anh. Thẩm Yến ngồi phịch xuống, sau đó tự nhiên gục đầu vào vai tôi. Cục cưng, anh đau dạ dày. Khoảnh khắc ấy, tất cả mọi người đều quay lại nhìn. Ngay cả người quay phim cũng ngơ ngác. Đầu tôi trống rỗng, lắp bắp nói. Hay để em đi mua thuốc cho anh nhé. Đầu Thẩm Yến cứ cọ qua cọ lại trên vai tôi, không muốn uống thuốc, em xoa cho anh như trước là được. Nói xong, anh nắm lấy tay tôi, nhét thẳng vào trong áo. Giây tiếp theo, tay tôi chuẩn xác đặt lên ngực anh. Thẩm Yến cuối cùng mới hài lòng, nhắm mắt lại. Tôi ngẩn người. Vài giây sau, tôi nhanh như chớp lấy khăn giấy che lên ống kính. Người quay phim cũng phản ứng kịp, nhanh chóng tắt máy quay. Trong khoảng lặng ngắt ấy, Dư Trĩ đột nhiên đứng dậy, bật khóc rồi chạy ra ngoài. Tôi đã từng tưởng tượng ra vô số cách công khai mối quan hệ của mình, nhưng không ngờ lại bằng cách chấn động như thế này. Tối hôm đó, tên của tôi và Thẩm Yến đồng loạt leo lên hot search. Cư dân mạng bàn tán sôi nổi, tôi cứ nghĩ chính phú Thẩm Dư là thật, hóa ra bị đánh lừa đau đớn. Cứ tưởng đã ship đúng chính phú, ai ngờ lại sai đét. Nhưng phải công nhận, Thẩm Yến và Lộc Thanh đúng là có cảm giác mờ ám thiệt. Ai mà ngờ nam thần lạnh lùng như Thẩm Yến lại biết làm nũng thế này chứ. Thẩm Yến trước mặt Lộc Thanh cứ như cúng con ấy. Tôi ôm điện thoại mà càng đọc càng thấy kinh hãi, không ngờ lại không có mấy người chửi mình. Khi tỉnh rượu, Thẩm Yến lại giả vờ như không nhớ gì, khăng khăng rằng mình say nên không biết gì hết. Sự việc đã đến nước này, chỉ còn cách công khai. Thẩm Yến liền dùng tài khoản chính thức đăng một bài viết kèm dòng trạng thái 20 tuổi đến 28 tuổi. Bên dưới còn kèm theo những tấm ảnh của chúng tôi từ hồi đại học đến bây giờ. Nhiều tấm tôi thậm chí chưa từng thấy. Thậm chí có những bức là tại các sự kiện, anh lén chụp tôi ngồi ở hàng ghế sau.
Sau khi bài đăng của Thẩm Yến vừa lên sóng, tài khoản của tôi lập tức bị sập. Mỗi lần đăng nhập là đứng máy ngay. Thẩm Yến gọi điện phàn nàn, cư dân mạng đều bảo em không yêu anh, còn nói anh đơn phương nữa chứ. Tôi mãi chỉnh lại điện thoại, tiện miệng đáp, bọn họ nói bậy, em yêu anh. Yêu không chịu nổi. Nửa tiếng sau, khi tôi vào được tài khoản và nhìn thấy hot search, tôi chỉ thấy trời đất tối sầm lại. Thẩm Yến sau khi đăng bài công khai, còn đăng thêm một đoạn ghi âm. Tôi hít sâu một hơi, tự nhủ, Thẩm Yến đã sắp 30 tuổi rồi, anh ấy chắc chắn không còn là trẻ con nữa. Tôi lấy hết dũng khí bấm vào nghe. Cục cưng, sao em không trả lời anh? Cái này là do anh làm chứ sao, giờ em không vào được tài khoản đây này. Cư dân mạng đều bảo em không yêu anh, còn nói anh đơn phương nữa chứ. Bọn họ nói bậy. Em yêu anh, yêu không chịu nổi. Tuyệt lắm, giờ thì tôi đã hiểu cảm giác chết vì xấu hổ là như thế nào. Tôi nghĩ suốt cả năm nay chắc chẳng dám ra ngoài gặp ai nữa rồi. Cùng lúc đó, chương trình tạp kỹ này bỗng nhiên nổi như cồn, vô số người mong chờ tập tiếp theo. Tôi kiên quyết tuyên bố, đánh chết tôi cũng không quay lại đâu. Trong phòng họp của công ty, quản lý của tôi cầm hợp đồng mà tức đến nghiến răng, em có biết tiền bồi thường hợp đồng là bao nhiêu không? Không sao, Thẩm Yến có tiền mà. Em đừng quá đáng như thế. Người độc thân cũng có quyền được sống chứ. Thấy tôi không chịu nhượng bộ, chị ấy lại nói, Dư Trĩ vừa tung video này, em cứ để yên thế à? Tôi cúi đầu nghịch điện thoại, giả vờ không nghe thấy. Nếu chuyện đó em không quan tâm thì chẳng lẽ có người dòm ngó bạn trai của em cũng mặc kệ sao? Được rồi, tôi thừa nhận, câu này thành công làm tôi dao động. Dù gì ban đầu tôi tham gia chương trình cũng vì chuyện này mà. Từ khi chương trình thông báo thời gian phát sóng tập thứ 2, số người đặt lịch xem đã vượt qua 1 triệu. Lúc này, tôi mới biết chúng tôi đã có fan chính phú. Tên chính phú là Hải Thanh Hà Yến. Thẩm Yến rất hài lòng với cái tên này, hào hứng giơ điện thoại cho tôi xem. Nhìn cái tên này xem, nghe hoành tráng chưa? Sau đó anh ấy còn dùng tài khoản chính của mình để theo dõi siêu thoại Hải Thanh Hà Yến. Rồi thành công leo lên hot search một lần nữa. Chuyện mất mặt xảy ra quá nhiều, tôi đã hoàn toàn chai lì rồi. Cư dân mạng đua nhau vào tài khoản của tôi để bình luận, xin quý cô hãy chia sẻ bí quyết yêu đương đi. Nếu cả đời này tôi không thể tìm được một bạn trai như Thẩm Yến, tôi chết không nhắm mắt. Khi tập thứ 2 của chương trình bắt đầu, Thẩm Yến vì phải từ nơi khác đến nên sẽ đến muộn một chút. Sáng sớm không có nhiều người, mấy chúng tôi ngồi tụng lại ăn sáng. Dư Trĩ đang uống sữa đậu nành, nói giọng đầy ẩn ý, hôm qua tôi xem một bộ phim truyền hình, nói về chuyện tình yêu không bình đẳng sẽ không bền lâu. Cô ta vừa nói xong liền nhìn tôi, cười vô tội. Chị nghĩ đúng không? Lúc này, Thẩm Yến từ ngoài bước vào, ngồi xuống ngay bên cạnh tôi. Mấy người đang nói gì vậy? Dư Trĩ vội vàng đứng dậy lấy bữa sáng cho Thẩm Yến, không nói gì cả, anh Yến vất vả rồi, ăn chút gì đã. Không cần, tôi ăn cái này được rồi. Thẩm Yến nói xong, bèn lấy bát hoành thánh thừa trước mặt tôi, không hề ngại ngùng mà ăn. Dư Trĩ đứng đó bối rối, mặt đỏ lên ngay lập tức. Thẩm Yến cúi đầu ăn vài miếng, rồi ngẩng lên thấy biểu cảm của Dư Trĩ. Cô sao vậy, thèm đến khóc luôn hả? Lần này Dư Trĩ thực sự khóc, che mặt chạy vào bếp. Đỗ Nguyệt vội vàng chạy theo an ủi cô ta. Thẩm Yến nhíu mày khó hiểu. Sau đó tiếp tục ăn. Tôi lén đá anh ấy dưới bàn một cái, Thẩm Yến quay sang nhìn tôi, đá anh làm gì? Không có gì, chỉ là muốn anh ăn chậm lại chút. Cư dân mạng cười nghiêng ngã. Ẩn ý trêu người mà bị phản đòn ngược lại. Cười chết mất, nói người ta là nữ minh tinh thèm hoành thánh đến khóc rồi. Mọi người ơi, ai hiểu được không, cặp đôi này thật sự ngọt ngào quá. Cả ngày hôm đó, Dư Trĩ không thèm để ý đến Thẩm Yến nữa. Cô ta dành luôn việc rửa rau của tôi, sau đó trốn vào góc gọt khoai tây một mình. Cả buổi sáng trôi qua, 10 cân khoai tây bị cô ta gọt chỉ còn lại 5 cân. Tôi thật sự không thể nhìn nổi nữa, định đến dạy cô ta. Không ngờ, vừa thấy tôi, cô ta liền run rẩy cầm dao nạo. Cả gọt khoai tây cô cũng định tranh với tôi sao? Cô chắc là không cần người dạy chứ. Dư Trĩ lườm tôi đầy thù hằn. Dù thế nào cũng không cần đồ đáng ghét như cô dạy. Tôi bật cười vì tức, nhanh chóng quay người, bê một sọt khoai tây ra ngoài, rầm một tiếng để ngay trước mặt cô ta. Dư Trĩ giật mình, vai khẽ co lại. Ánh mắt đầy nghi ngờ nhìn tôi. Tôi học theo phản diện trên TV, cúi xuống vỗ nhẹ lên má cô ta, ghé sát tai nói, cô đã không muốn uống rượu mời thì phải uống rượu phạt rồi. Nghe tiếng động, quay phim xoay máy quay về phía chúng tôi. Tôi đứng dậy, cười dịu dàng với Dư Trĩ, cả cái này cũng nhờ cô nhé. Dư Trĩ nhắm mắt hít thở sâu vài lần, một lúc sau mới nghiến răng nói, không. Khó. Gì? Cả. Đến tối, cuối cùng Dư Trĩ cũng gọt xong cả sọt khoai tây đó, khi cô ta từ bếp bước ra thì chúng tôi đã ăn xong bữa tối. Cô ta nhìn bàn trống trơn, vừa kinh ngạc vừa tức giận, còn phần của tôi đâu? Tôi còn ngạc nhiên hơn. Không phải cô nói không ăn tối sao?
Dư Trĩ cố gượng cười, nhưng trông còn tệ hơn cả khóc, đúng, tôi không ăn. Chương 4, tình yêu và sự thật. Sáng hôm sau, Dư Trĩ một mình ăn hết 4 cái bánh bao lớn, thêm một bát đậu phụ. Mọi người trên bàn đều nhìn cô ta chằm chằm. Sau khi ăn xong, cô ta thản nhiên lau miệng. Thói quen ăn uống của tôi là ăn nhiều vào buổi sáng, buổi tối không ăn. Thẩm Yến nhíu mày. Lần sau cô có thể nói trước được không? Cô vừa mới ăn hết phần của Đỗ Thanh và Đỗ Nguyệt rồi. Mặt Dư Trĩ đỏ bừng, vội vàng muốn giải thích, kết quả vừa mở miệng thì một tiếng. Trùng hợp làm sao, ngay lúc đó Đỗ Thanh và Đỗ Nguyệt bước vào. Hai người họ ngồi xuống rồi hỏi, bữa sáng của chúng tôi đâu? Dư Trĩ không còn ngồi yên được nữa, đỏ mặt, lập tức đứng dậy khỏi ghế. Tôi đi làm chút cho hai người. Nửa tiếng sau, cô ta bưng 2 bát đen đen ra ngoài. Đỗ Nguyệt hoảng hốt. Đây là cao quy linh hả? Đây là mì trứng cà chua. Đỗ Nguyệt đưa một ngón tay đẩy bát ra xa, nuốt nước bọt. Tôi hình như cũng không đói lắm. Đỗ Thanh vội vàng phụ họa, tôi cũng không đói. Dư Trĩ không nói gì, bưng 2 bát lên rồi mạnh tay đặt vào khay, khóc ròng bước đi. Buổi tối khi ăn cơm, Dư Trĩ đã ngồi chờ sẵn bên bàn. Cô ta lớn tiếng tuyên bố, chuyên gia dinh dưỡng của tôi bảo tôi phải thay đổi thói quen ăn uống, từ giờ tôi sẽ bắt đầu ăn tối. Sau khi quay xong buổi tối, Đỗ Nguyệt đề nghị mọi người cùng đi dạo trên bãi biển. Thẩm Yến nắm tay tôi bước xuống phía sau. Đi được vài phút, Dư Trĩ đột nhiên dừng lại, nhìn về phía Thẩm Yến nói, anh Yến, anh còn nhớ cảnh quay bên bờ biển của chúng ta không? Tôi sững lại một chút. Mọi người đều dừng lại nhìn về phía tôi. Thẩm Yến vẫn nắm tay tôi, nghe vậy thì thản nhiên trả lời, không nhớ nữa. Sao có thể không nhớ được? Cảnh đó chúng ta ôm nhau quay rất lâu mà. Em còn nhớ có một cảnh anh bế em lên xoay vòng. Đúng rồi, cuối cùng anh còn hôn lên má em nữa. Tôi muốn buông tay Thẩm Yến, nhưng giật 2 lần không thoát nên đành dùng móng tay mạnh tay cấu vào lòng bàn tay Thẩm Yến. Thẩm Yến dừng lại đối diện với Dư Trĩ, sau đó thở dài nặng nề. Cảnh đó tôi khó lắm mới quên được, sao cô lại nhắc lại làm gì? Mắt Dư Trĩ sáng rực lên. Anh cũng thấy khó quên sao? Thực sự rất khó quên, lúc đó tôi vừa đến gần cô, cả mũi đều toàn mùi tỏi, mấy ngày sau về ăn cơm tôi đều không có khẩu vị. Khi đó tôi định nhắc cô nhưng ngại không dám nói, giờ cô lại nhắc đến, tôi thấy cô lần sau đóng phim tốt nhất đừng ăn mấy món đó nữa. Trên đường trở về, một mình Dư Trĩ đi phía trước rất nhanh. Tốc độ đó đủ để tham gia cuộc thi chạy bộ marathon. Sau khi về đến khách sạn, Thẩm Yến cố tình ôm chặt eo tôi không chịu buông. Anh không đi đâu, chắc chắn là em đang giận rồi. Em không giận, em biết lúc đó chỉ là quay phim thôi mà. Thẩm Yến bế tôi lên đặt lên ghế sofa, ghé sát vào quan sát biểu cảm của tôi, khóe miệng không nhịn được cong lên. Rồi đột nhiên anh ấy nói một câu vô nghĩa. Anh thực sự rất vui. Đây là lần đầu tiên em ghen vì anh. Thẩm Yến nâng mặt tôi lên, môi anh ấy nhẹ nhàng chạm vào trán tôi. Giọng anh ấy trầm ấm, dịu dàng. Anh thực sự rất vui. Sáng hôm sau, vào lúc 5 giờ, chuông báo thức kêu đúng giờ. Tôi vừa định ngủ dậy thì bị một cánh tay kéo lại vào lòng. Thẩm Yến vẫn ngái ngủ, môi chạm vào tai tôi lẩm bẩm, trời còn chưa sáng mà, ngủ thêm chút đi. Dưới ánh đèn yếu ớt của điện thoại, khuôn mặt trước mắt tôi đẹp đến mức khó tin, tôi mềm lòng nên không nỡ gọi anh ấy dậy. Dù sao chương trình cũng thường bắt đầu quay lúc 8 giờ, chắc không vấn đề gì. Đến khi tỉnh lại đã là 7 giờ rưỡi. Ngay lúc nhìn thấy giờ, tôi bị dọa cho hồn bay phách lạc. Công khai là một chuyện, còn xuất hiện trước mắt khán giả là chuyện khác. Tôi không dám tưởng tượng cảnh tượng đó. Quá xấu hổ. Tôi buộc Thẩm Yến dậy ngay lập tức. 7 giờ 40, tôi mở cửa ra quan sát hành lang. Rất tốt, không có ai. Thẩm Yến vẫn lề mề, cục cưng, cái khuy áo này tối qua bị em giật đứt rồi. Anh về thay bộ khác là được mà. Tôi gấp gáp kéo anh ấy ra mở cửa. Nhưng, vừa mở cửa ra, ống kính của máy quay suýt nữa đập vào mặt tôi. Dư Trĩ ló đầu ra từ bên cạnh. Lộc Thanh, hôm nay tôi làm bữa sáng, cô dậy sớm chút. Cô ta nói đến giữa chừng, ánh mắt dừng lại thẳng vào phía sau tôi. Thẩm Yến kéo lại áo. Bình thản chào máy quay. Chào buổi sáng. Áo sơ mi của anh nhăn nhúm, cổ áo còn mở, lộ ra vài vết đỏ khả nghi trên làn da trắng sạch. Lúc này là buổi sáng, số lượng khán giả trong phòng phát sóng trực tiếp không nhiều. Nhưng khoảnh khắc Thẩm Yến xuất hiện trên màn hình, toàn bộ hình ảnh như đứng yên trong giây lát, rồi ngay sau đó bình luận lăn tăn như sóng. Có phải tôi đang xem miễn phí không? Thẩm Yến vẫn mặc áo hôm qua, trông như vừa bị bạo hành. Nhìn Thẩm Yến đáng yêu quá. Độc thân mà mở mắt ra đã bị tấn công rồi. Thẩm Yến nháy mắt với người quay phim. Lần này anh ấy đã có kinh nghiệm, nhanh chóng tắt thiết bị. Dư Trĩ cuối cùng cũng không kiềm chế nổi cảm xúc, lùi một bước, chỉ tay vào mặt tôi, lớn tiếng hét lên, cô là con đàn bà hèn hạ, dựa vào cái gì? Dựa vào việc tôi yêu cô ấy. Thẩm Yến kéo tôi ra phía sau,
ánh mắt dần trở nên lạnh lùng. Chuyện của chúng tôi không đến lượt cô quản đâu. Em là fan của anh, em không đồng ý. Vậy thì phiền cô sớm thoát fan, cảm ơn. Dư Trĩ khóc lóc nói, sao anh có thể đối xử với một fan yêu thích anh như vậy? Cô quay lén rồi còn chỉnh sửa ác ý, cô nói xem tôi nên đối xử với cô thế nào. Tiếng khóc đột ngột dừng lại, Dư Trĩ ngẩn người nhìn Thẩm Yến, vô thức phủ nhận. Không phải em. Có phải hay không, trong lòng cô tự biết rõ. Ánh sáng trong mắt Dư Trĩ dần tối đi, cô ta bần thần rời khỏi. Buổi chiều, đoạn video đầy đủ về Thẩm Yến và Dư Trĩ đã được phát hành. Tiếp nối phần trước, khi hai người càng tiến lại gần nhau, Thẩm Yến đột nhiên giơ một ngón tay lên chạm vào trán Dư Trĩ. Cảm xúc của cô trong đoạn này chưa đúng. Lần sau nhớ đọc kịch bản kỹ hơn. Hả? Nhưng mà, lời thoại cô nói rất tốt, khiến tôi nhớ tới bạn gái mình. Anh bước ra ngồi xuống một bên, ánh đèn chiếu lên mặt anh, lúc sáng lúc tối. Tôi vào giới giải trí cũng là vì cô ấy là niềm tin của tôi. Giọng anh như đang say, ngày càng trầm thấp, cuối cùng anh thở dài một tiếng. Thật sự muốn cưới cô ấy quá. 2 phút sau khi video được phát hành, số lượng người xem trong phòng livestream tăng vọt hàng trăm nghìn. Bình luận ào ạt xuất hiện, không ngờ anh là người như vậy. Thẩm Yến. Lộc Thanh, cầu xin cô hãy cưới anh ấy ngay đi. Thẩm Yến cầm điện thoại đọc bình luận một lúc, rồi quay sang camera hỏi tôi, em có thấy được tiếng lòng của fan chưa? Thấy rồi. Vậy câu trả lời của em là gì? Em. Lúc này, Dư Trĩ bước tới, đột nhiên đặt mạnh một chậu khoai tây đã gọt xong trước mặt Thẩm Yến. Chưa từng thấy ai cầu hôn mà còn phải dựa vào fan. Tôi và Thẩm Yến cùng ngước mắt nhìn cô ta. Môi Dư Trĩ run rẩy, cô ta nhanh chóng dời ánh mắt đi. Còn khách đang đợi nữa. Trong tập cuối cùng của chương trình, để cảm ơn khán giả, ekip tổ chức một buổi hòa nhạc nhỏ. May mắn là trong số khách mời có cả ca sĩ và MC. Dư Trĩ biết chơi piano, sau khi đăng ký tiết mục xong, cô ta ngẩng cao đầu nhìn tôi. Cô thì sao? Tôi liếc nhìn bản nhạc cô ta chuẩn bị biểu diễn rồi trêu chọc. Đến lúc đó cô sẽ biết. Chỉ cần cô đừng khóc trên sân khấu là được. Đến ngày diễn ra buổi hòa nhạc, quả thực có người đã khóc. Khi tiếng đàn piano vang lên, Thẩm Yến nắm tay tôi cùng bước lên sân khấu. Trước mặt hàng triệu khán giả, anh rút ra một chiếc nhẫn từ túi áo, rồi quỳ gối xuống. Lộc Thanh, em có đồng ý làm vợ anh không? Tôi cúi đầu nhìn anh, không chút do dự đáp lại, em đồng ý. Tất cả mọi người có mặt đều hò reo chúc mừng. Chỉ có Dư Trĩ vừa chơi piano vừa khóc nức nở. Khán giả trong phòng livestream cũng nồng nhiệt gửi lời chúc phúc. Quá cảm động, lại là một ngày bị tình yêu của người khác làm cảm động. Mọi người có thấy không, ngay cả Dư Trĩ cũng khóc vì xúc động kìa. Đúng rồi, tôi cũng xúc động mà khóc theo luôn rồi. Sau khi chương trình kết thúc, độ nổi tiếng của tôi tăng vọt. Quản lý của tôi nhân cơ hội này nhận thêm cho tôi vài kịch bản phim khá tốt. Biết tin tôi chuẩn bị gia nhập đoàn phim, Thẩm Yến nằm bò trên sofa, buồn bực nói, em đi vài tháng, vậy là đám cưới lại lùi vô tận rồi sao? Nên chúng ta đi đăng ký kết hôn trước. Thẩm Yến nhảy dựng lên, ôm chầm lấy tôi. Em nói gì? Nói lại lần nữa. Em nói, nếu không đi ngay thì người ta sắp đóng cửa cục dân chính rồi. Toàn Văn Hoàng. Trên đây là câu chuyện ngôn tình, mượn tiền ảnh đế, ai ngờ bị lộ quan hệ tình cảm đầy sóng gió, tác giả Hạt Cửu. Các bạn cảm thấy thế nào? Nếu có ý kiến đóng góp, các bạn vui lòng ghi dưới phần comment để chúng ta cùng nhau bàn luận về câu chuyện. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi, thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những câu chuyện tiếp theo.